Let me right now um we go home to prepare for the holiday. Yeah, maybe we can have a party on the weekend, right? On the weekend, or maybe on Saturday, because after that you can go home to prepare for your Tet holiday. That's great. Yes. Yeah, that's a great Um, idea. Anything else? I think um, we have a party in seafood restaurants. Um, Yeah, maybe we have yeah, party in a seafood restaurant. Yeah, that's yes, great idea. yeah, Mm. um, yeah, English center. Um, because the restaurant is of the food of restaurant is delicious. Ah, Uh, yes. and we um, easy uh, We don't need to to go. clean, right? We don't need to clean, đúng không? So we can eat in the restaurant because the food there is delicious, right? And moreover, we don't need to clean the classroom after, đúng không? After that, đúng không ạ? Sau đó thì mình sẽ cũng không phải để gì ạ, dọn dẹp lại phòng khi mà chúng ta đi về, đúng không? That's Yes. great. That's all. Hết chưa nhỉ? Yeah, that's great. Đúng rồi. Nghe chưa? Thì hầu như các bạn đều đưa ra cái ý kiến cá nhân của mình, đúng không ạ? So now maybe so we will have a party. Maybe our class will have a party on Saturday, right? On Saturday, or maybe we can have party after our class. I will ask Center for us to finish class earlier, and then we'll move to the restaurant to have a party together. We can we can have party in a seafood restaurant. Okay. So how about everyone? Do you agree? Mọi người đồng ý không ạ? Đó, thì trên vừa nãy là chúng ta đã vừa đưa ra những cái ý kiến cá nhân, đúng không ạ, về một cái khi mà chúng ta đã tổ chức một cái buổi sự kiện thì mọi người sẽ đưa ra cái ý kiến cá nhân của bản thân mình để mình tổ chức một cái bữa tiệc cùng nhau, đúng không ạ? Rồi, ok. Rồi, thì các bạn làm cũng khá là tốt. Hoặc là các bạn có thể là trong quá trình đấy thì các bạn sẽ có thể sử dụng một số những cái đưa ra give suggestion, đúng không ạ? So could you, can you, hoặc cái gì gì đó, đúng không ạ? Hoặc là how about, what about, đúng không ạ? Đó thì mình sẽ đưa ra những cái ý kiến để give suggestion, đúng không ạ? Đưa ra ý kiến hoặc là gợi ý bằng những cái cụm từ chúng ta đã học. Alright, so now rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp đến cái bài học tiếp theo của chúng ta nhé. Bài học tiếp theo thì mình sẽ đi tiếp đến bài học tiếp theo nhỉ. Alright, so now let's move to lesson 10 together. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi đến cái bài học của chúng ta là bài 10. Thì bài 10 này nó sẽ mang một cái xu hướng đó là về hiểu biết cá nhân một xíu về wedding, về phong tục cưới. Alright, so I know that about wedding customs in each areas, maybe we also have some differences, right? Đúng không ạ? Ở mỗi vùng miền thì sẽ có những cái phong tục cưới nó khác nhau, đúng không mọi người? Đó, nên là về cái này thì chắc là cái này là phần sau chúng ta mới học cơ. Để chưa? Còn ở đây thì chúng ta mới sẽ chỉ nói về cái phần đó là về status quo bias, đúng không ạ? Về cái sự thay đổi xem là changes or stay at the same. Thế mình hôm nay thì chúng ta sẽ nói về là thay đổi hay là thay đổi hay là kiểu như là
một người thì thích thay đổi nhưng mà một người thì thích stay the same ấy, được chưa? Không thích thay đổi. Thì xem là mình sẽ là người thích thay đổi hay là mình là người không thích thay đổi nha mọi người nha. Alright, so first, đầu tiên thì chúng ta sẽ có một số cái câu hỏi với nhau nha mọi người nha. Alright, so now you will look at the pictures. Yeah, it's 4 pictures about 4 weddings in some countries. Alright, in some country. Can you tell me which do you prefer and why? Alright, được chưa? Có bạn nào đây mà còn lấy chồng chưa nhỉ? Rồi thì bây giờ các bạn sẽ nhìn cho cô vào 4 bức tranh, đúng không ạ? Thì bây giờ mình sẽ đưa ra miêu tả về 4 bức tranh trước một xíu nha. Để mình có thể hình dung xem là ở bốn cái đám cưới này là ở đâu, được chưa? Để mình có thể hình dung xem là ở cái đám cưới này nó diễn ra ở đâu và như thế nào nha. So, now the first person, Anna, can you tell me about the first picture? What can you see in the first picture? And please. Cái này là tổ chức ở outside. Yes, it's a wedding in outside, right? Yeah, outside wedding. So, can you guess what country is it? Maybe in the US. Maybe in US, Western countries, right? Đúng không ạ? Alright, so now, how about number 2? How about number 2? Huyền Trang nào. The wedding was held in church. The wedding is held in the church, right? Yeah, the wedding is held it held in church. Đúng không? It's indoor wedding, đúng không ạ? Đám cưới trong nhà, right? So maybe it's also a Western countries, right? Đúng không ạ? Nước phương Tây, đúng không? Yeah. And the third one. Now, the third one, Hồng Vân now. Where is the third one? Hồng Vân. Dạ. The third one. Bức tranh 3 ạ. Này là tổ chức ở biển sea. Yeah, maybe it's outdoor, right? It's an outdoor wedding. So, can you guess what country? Mình đoán xem nước nào. Ấn Độ à? Maybe India, right? Yes, maybe India. And the last picture. Hồng Vân nói luôn the last picture nè. Kiểu tổ chức dạng truyền thống nhỉ? Yes, the last picture is a wedding in Vietnam, right? Đúng Vâng, không? tradition. Yes, it's a wedding tradition. Yes, traditional wedding in Vietnam. Đúng không ạ? Đây là đám cưới theo kiểu truyền thống ở Việt Nam, đúng không ạ? They wear áo dài, right? Đúng không ạ? The bride and the groom wear áo dài. And they are taking photos maybe in Hội An, đúng không? Họ đang chụp ảnh Hội An, right? So now, Nga nào. Can you tell me which do you prefer and why? I prefer indoor, outdoor, traditional wedding. Which one? Traditional of Vietnam. You prefer traditional wedding, right? Why? So you will wear because I am Vietnamese and
I like my You might follow the tradition, right? Em là người Việt Nam này, nên em sẽ theo phong tục đúng không? Yes. But as you know that maybe now today lots of couple they have a wedding like a Western country, right? Ở đây hầu như là hầu hết mọi người bây giờ đều tổ chức theo là Western country mà, đúng không? Đều tổ chức theo kiểu mặc váy cưới mà, mặc váy cưới trắng ấy, đúng không? Váy cưới trắng là theo Western country đó. Thế đám cưới em định mặc áo dài hay là váy trắng? Which one? Or both? Nên là cả đang chưa biết là dùng cái nào đúng không? Đúng. Váy cưới trắng hầu như ở mình bây giờ mọi người đều theo là Western country mà, đúng không? Còn nếu mà không thì mình mà tổ chức thì mình sẽ phải mặc áo dài, right? If you follow traditional wedding, you have to wear áo dài in your wedding party, đúng không? Còn mặc váy trắng như này là mình đang tổ chức theo là Western countries. Rồi, nào hỏi đến bạn tiếp theo nào. Thu Yên nào. How about you, Thu Yên? So which do you prefer and why? I think this Mai sau mình cưới mình muốn tổ chức đám cưới như nào nào? kiểu cổ truyền. Traditional wedding. So you get áo dài, right? Yes. And you will you have the party maybe in pagoda, right? Đúng không? Còn mấy cái đám cưới mà theo cổ truyền là họ sẽ tổ chức đám cưới ở trong chùa ấy, đúng không? Chùa. Yeah. That's all. Okay. Maybe và không đi xe ô tô nha, đi xích lô nha. Vậy ạ? Đi xích lô và đi xe đạp nha. Đám cưới cổ truyền là các bạn sẽ mặc áo dài đúng không? Xong nhà trai sẽ đi xích lô đến, xong là đón mình về chứ không có đi ô tô. Em tưởng đi ô tô chứ. Đi xích lô thì mới là cổ truyền chứ. Không đáng nghe phải đi xe đạp ấy. Nên là lấy chồng gần thôi, đừng lấy chồng xa. Đây lấy chồng xa đi xích lô chắc đến nửa năm mới đến nhà chồng, đến nhà mất. Nói chung là đám cưới cổ truyền thì các bạn có thể thấy một số những famous, đúng không? Famous celebrity đó. Những người nổi tiếng như ai nhỉ? Công Vinh và Thùy Tiên chẳng hạn á. Tổ chức đám cưới ở trong chùa này. Đấy, it's a traditional wedding, right? Rồi là ai nữa nhỉ? Ai nữa? Không nhớ, nhưng mà hình như ít. Còn lại hầu như là các celebrities là người ta sẽ tổ chức, so they will have a wedding, they will wear white dress and they will have wedding party on the beach, right? Đúng không? Và họ sẽ có lễ cưới ở trên bãi biển. Hầu như là họ tổ chức đám cưới ở trên bãi biển. Outdoor wedding. Yeah. It costs a lot. Cái đấy thì nó sẽ tốn tiền hơn. Right. Rồi. Thôi đến lúc đấy bao giờ có người yêu đã tính sau nha. Có người yêu rồi mình tính được đến cưới. Còn bây giờ chưa có người yêu thì chưa tính đến cưới được. Rồi, trước khi có người yêu thì chúng ta sẽ học tiếng Anh đã. Now, so you will choose the answer for that are correct for you. Được chưa? Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ chọn xem cái nào nó đúng với mình. Ví dụ, I usually prefer to eat the same or different restaurant, eat the same or different foods, go out to the same or different places, listen to the same or new music,
go to the same or different places on vacation. After that, you will show that you are status quo, or you just like changes, or maybe you just like stay in the same. Nên khi mà các bạn làm xong cái này thì các bạn sẽ biết được là các bạn là một người không thích thay đổi, hay là các bạn là một người thích thay đổi. Được chưa? Mình sẽ có cái cụm từ là the status quo bias này thì nó sẽ có nghĩa là gì ạ? Is a emotional bias which is preference for current state of affairs or opposed to the change. Được chưa? Status quo bias này nó có nghĩa là gì ạ? Những người mà không thích thay đổi. Được chưa? People don't like change. Alright? Là những người không thích thay đổi thì mình sẽ sử dụng cái cụm từ này này, status quo bias. Được chưa? Những người không... cô chưa ghi mà hỏi bài đầu à quên mất. Đây ạ. Thì các bạn chú ý, đúng không ạ? Thì chúng ta có cái cụm từ này, status quo bias. Đây là chỉ những cái người mà không thích thay đổi. Được chưa? Có nghĩa là các bạn ăn một món ăn, các bạn chỉ ăn suốt cái món ăn đó và các bạn không thích thay đổi hoặc là sợ thay đổi. Bởi vì các bạn có thể là nhỡ đâu mình ăn cái món này lại không ngon, đúng không ạ? Uống một thức uống rồi, đi đến cái quán đấy uống đúng một cái thức uống đấy, không muốn gọi cái khác, bởi vì sao? Sợ cái khác nó không ngon. Đó. Thì mình hoặc là cái thể trạng như thế thì mình sẽ gọi là status quo bias. Ok. Status này, cái cụm từ thì các bạn biết rồi đúng không ạ? Status, cái mà các bạn hay đăng trên Facebook ấy, đúng không? Cái dòng trạng thái, đúng không ạ? Nó sẽ gọi là status, status, right? Tiếp theo quo, khi mà các bạn nhìn thấy là quo, right? Is a quo, right? Nó đọc là quo. Bias, từ tiếp theo thì mình sẽ đọc là bias, right? Bias, được chưa? Xu hướng không thích thay đổi. Được nhỉ? Đó, thì sẽ xem mà mình là thích thay đổi hay là không thích thay đổi các bạn nha. Now, a person, and now. I don't like change. So maybe you prefer status quo, right? You don't like change. Yep. Why? Tại sao mình không thích thay đổi nhỉ? Because I feel that the present is nice and don't want to find the news. Yes, actually you don't want to explore a new things, right? Yep. Especially about food. Có thể là mình không thể thích là những cái thay đổi như về đồ food này, đúng không? Về thức ăn này, drinks này, or place, nơi ở. Đúng không? Yes, until I feel that the presence of food or room has some problem, or it is not enough. Okay, so you just change about food or drinks or maybe places when you see that is it not suitable to you anymore, right? Đúng không? Yes. Mình chỉ thay đổi khi mà mình thấy nó không còn phù hợp với mình nữa. Còn lại nếu mà nó vẫn ok thì mình vẫn giữ cái thói quen đấy, đúng không? Okay, yes. Thank you. Now, how about you, Dad now? I don't like change. You don't like change? Why? Kiểu nửa nửa thôi.
Mình không thích thay đổi điều gì? What do you don't like to change? Mình không thích thay đổi cái gì? Kiểu về mấy cái mà cuộc sống ấy, cái gọi là cái gì nhỉ? Mấy cái mà mình sắp xếp với cô. Mình cái cuộc sống. Cái mà cái kiểu chỗ để đồ với cả các thứ ấy cô, kiểu thế. Arrangement. Những cái mà sắp xếp trong cái nhà của em á. Vâng, đúng rồi ạ. Decoration, right? Yes, you don't like to change the decoration. Đúng không? Những cái Vâng. những cái gì nhỉ? Những cái trang trí, Đồ đạc trang trí, đúng không? Yes, decoration in your house, right? Không thích những cái trang trí trong nhà đúng không? Rồi còn gì nữa không? Anything else? Không ạ. Không mỗi thế thôi. Mỗi thế thôi đúng không? Có phải là mình là người cái gì nhỉ? Người gì nhỉ? Cái đấy người ta gọi là bị làm sao nhỉ? Hả? Bị cái gì hả cô? Cái đấy nó là kiểu như một người mà kiểu như để đồ ở đâu là phải để đồ yên ở chỗ đấy ấy. Cái đấy nó gọi là Cưỡng chế á cô. Đúng không? Kiểu thế cô ạ. Thế à? Có nghĩa là bị không phải cái kiểu gì cưỡng chế đấy, cô cũng không nhớ. Rối loạn ám ảnh cưỡng chế đúng không? Đúng rồi cô. Thật á? Đúng rồi, đúng cái đấy đấy. Thế là có nghĩa là trong nhà không có một hạt bụi, hay là chỉ là về sắp xếp đồ đạc thôi đúng không? Arrange stuff in your or furniture in your house, right? So you live alone or you live with your friends? Em với bạn. Hay mắng bạn không? Friend. Hay mắng bạn không? Lâu lâu có rồi ạ. Để đâu mà chắc không đúng, chắc mắng chết. Okay. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đọc nha. So now you read the article. Do Josh and Eleanor have the same opinion about changes in their lives? Nhưng mà cô thấy hầu như bây giờ mọi người đều không thích thay đổi đúng không? Yeah. Kiểu như cuộc sống dịch chuyển ấy. Who like to change? In our class, who like to change? Ở trong lớp mình có ai thích thay đổi không? Trang. Em ạ. Đó, biết ngay. Now, so can you tell me a little bit about that point? I like new thing, food and everything. I like change. You always like to change everything, right? Yes. So when because I think mọi thứ everything will have is our experience. Yeah, you think that we should have we should experience, right? Experience. Yes. Right, we have to experience new things. Mình nên là trải nghiệm những cái thứ mới đúng không? You should experience new things. So, but I have a point that because I also a person don't like to change. Yeah, because you see that if you go to restaurant, right? Maybe you will call new dishes, right? But what do you think if that dish is not suitable to your taste? It's if it's not good, but
it is experience for my life. Yes, even it's not good, right? But it's also an experience for your life. Yes. No, Yes. that's great. Rồi, đó là sẽ có những người thích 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 thử những cái thứ mới, đúng không? Còn như một số các bạn thì sẽ không thích thử, bởi vì là theo như cô thấy cô cũng là một người không thích thay đổi cho mấy, không thích thử những cái món ăn mới này, hoặc là không thích thử những cái vị mới, bởi vì làm sao mình chọn một cái vị nào đó nó khá là an toàn. Đôi khi cuộc sống như thế nó cũng khá là an toàn, đúng không? Kiểu như là không thích đi du lịch quá nhiều, bởi vì không thích di chuyển. Mà cuộc sống như thế cũng hơi là nhàm chán một xíu. Right, đúng không? Ok, rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đọc cùng nhau nha. The status quo bias and why do people don't like change. Được chưa? Person Hồng Vân nào, can you read for me from the if you prefer to a new job next year? Cô ơi, cô cháu kê xuống được không ạ? Kéo xuống đúng không? Rồi, ok. If you prefer the status quo, you don't like change. You prefer things to stay the same. Psychologists call this the status quo. Status quo bias. Status quo bias. Many people have a status quo bias, but some people really like change. Joe and Elena are both 35 years old, but they have very different attitudes about change. Joe has lived in the same city, in the same apartment since 2005. He has been with the same company for 12 years. He hasn't bought a new phone for 5 years, and he has had his car since 2010. Elena has moved 3 times in the past 2 years, and she has had 4 different jobs since 2012. She has worked in her current job for 2 years, but she thinks she will probably look for a new job next year. Next year, right? Okay. Now the next person, can you read it for me, please? Thu Yên nào, Thu Yên đọc cho cô nào. Thu Yên đọc cho cô đoạn còn lại. Alo, Uyên ơi. Hello Uyên đâu rồi? Nga đọc cho cô đoạn còn lại. There are some advantages to the status. Cái này là cái gì? Status quo. Life is less stressful. Stressful in the comfort zone. You feel that you are in control because everything is familiar. There are no risks. However, it can be a good idea to live in the comfort zone and take some risks. They can help you in the long professional and personal life. How long have you had the same job? And there other jobs in pay better or more
interesting. Does you sometimes bother with your living Situation. or the social life? How many times have you eaten in the same restaurant? Listen to the same music, going to the same places on the weekend. Even the answer is try making a few small changes. Go ahead. Order something different the time you go to that restaurant. Let's turn to the restaurant, right? So now, a person, can you tell me your answer? Do Josh and Elena have the same opinion about changes in their lives? Đạt nào. Do Josh and Elena have the same opinion about changes in their lives? Yes or no? Yes. Có. Họ có chung một cái ý kiến cá nhân không? Chung một ý kiến giống nhau không? Có. Có à? Ý kiến của họ là gì? Một cái là một người là nói thế nào nhỉ? So what is Josh's opinion? Ý kiến của Josh là gì? Nói mình không cần đọc ở cái đoạn sau đâu. Mình sẽ là Josh and Elena are both 34 years old, but they have very different attitude about changes. Đúng không? Attitude ở đây sẽ có nghĩa là gì ạ? Thái độ. Được chưa? Thái độ quan điểm. Attitude, thái độ quan điểm. Được chưa? Ở đây là gì ạ? Họ có, nhưng mà họ làm sao ạ? Họ có những cái thái độ và quan điểm khác nhau về thay đổi. Thế vậy ở đây là họ có the same opinion không? Không ạ. Yes, no, right. Bởi vì làm sao nhỉ? Josh thì có xu hướng là gì? Josh này had lived in the same city, in the same apartment since 2005. Right. Been with a same company for 12 years. Hasn't bought a new phone for 5 years. Has had his car since 2010. Đúng không? Thì Josh ở đây là một người là gì? Josh là thích thay đổi hay không thích thay đổi? Thích thay đổi. Thích á? Đâu, không thích thay đổi chứ. Đúng rồi. Josh prefer status quote, right? Đúng không? Josh là một người không thích thay đổi. Còn Elena thì sao nhỉ? Đây, Elena này. Moved 3 times in past 2 years. Yeah, đúng không? Had 4 different jobs. Đúng rồi. Thì là gì? Elena likes changes. Đúng không? Elena like changes. Đúng không? Đó, họ không có the same opinion nha, mà họ có cái ý kiến khác nhau. Một người là thích thay đổi và một người là không thích thay đổi. Được chưa? Rồi, các bạn về đọc lại cho cô nhá, và xem qua cho cô cái phần là reading. Được chưa? Hôm sau thì chúng ta sẽ học phần reading và phần từ vựng này, và phần nghe hôm sau thì chúng ta sẽ học tiếp nha các bạn nhé. Ok. Chưa? Bây giờ cũng hơi muộn rồi, sợ các bạn học muộn quá. Alright. Thì các bạn học về, các bạn xem qua cho cô cái phần từ vựng và cái phần ngữ pháp để hôm sau chúng ta đi tiếp. Ok. Rồi, so bạn nào mà chưa làm mini test thì nhớ làm mini test cho cô đi nha. Alright. Vâng. Okay, so goodbye and see you next time. Bye. Goodbye, teacher. Goodbye, everyone. Good night, teacher. Good night.